Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, nhiếp ảnh gia cùng bà Hilda lại lên đường đến mảnh đất mới của Ali. Nhưng trước khi đến đây, bà Hilda vừa ghé qua bệnh viện để thăm Sakina. Trên đường đi, bà Hilda nói: "Chúng ta cùng đến nhà Ali nhé. Trước đó tôi đã đến thăm Sakina. Cô ấy vẫn ổn. Bây giờ chúng ta đến chỗ Ali." Nhiếp ảnh gia cũng giải thích rằng anh không thể ghi lại tình hình bên trong bệnh viện. Anh nói: "Tôi không được phép quay video trong bệnh viện." Một lúc sau, bà Hilda bế Hakan bước vào khu lều nơi Ali đang ở. Ali đang bận với công việc xây dựng. Nhưng vừa nhìn thấy Hakan, anh gần như lập tức dừng lại. Gương mặt mệt mỏi của Ali dịu đi. Anh gọi: "Chào con yêu." Có lẽ đã nhiều ngày rồi Ali mới được gặp lại Hakan. Nhưng ngay sau khi chào con, điều đầu tiên anh hỏi lại là Sakina. "Sakina thế nào rồi?" Bà Hilda đáp: "Cô ấy ổn, nhưng vẫn cần được theo dõi thêm." Ali nghe vậy vẫn chưa hoàn toàn yên tâm. Anh hỏi: "Tại sao Sakina lại phải nằm viện?" Bà Hilda giải thích: "Cô ấy không khỏe, đã nằm viện mấy ngày rồi." Trong thời gian đó, bà Hilda đã nhiều lần tự mình chạy tới bệnh viện để thăm Sakina. Bà nói với Ali: "Cháu còn phải đi làm, nên bà tự đến thăm Sakina." Ali nghe đến đây lại có chút trách bà. Ít nhất bà cũng nên đưa Hakan đến cho cháu. Có lẽ điều khiến anh buồn nhất là mấy ngày nay gần như không được gặp con. Nhưng bà Hilda cũng có lý do của mình. Bà nói: "Cháu còn đang bận xây nhà nữa." Ali lúc này gần như chẳng có một ngày nào rảnh. Từ sáng đến tối, anh phải lo công nhân, rồi còn phải chạy giấy tờ và xoay sở tiền bạc. Bà Hilda biết nếu đưa Hakan tới thường xuyên, Ali vừa làm việc vừa chăm con sẽ càng khó khăn hơn. Mẹ Ali gần đó cũng hỏi: "Sakina nằm viện bao lâu rồi?" Bà Hilda đáp: "Tôi cũng không biết chính xác, nhưng chắc bây giờ cô ấy khá hơn rồi." Ali vẫn nhìn Hakan. Anh nói nhỏ: "Tôi đã mấy ngày không gặp Hakan." Câu nói ấy nghe rất đơn giản, nhưng lại cho thấy Ali đã nhớ con đến mức nào. Bà Hilda lúc này mới tiết lộ một chuyện. Sakina bảo bà đừng nói với Ali. Cô ấy không muốn cháu phải lo. Có lẽ Sakina biết Ali lúc này đã quá nhiều áp lực. Vì vậy dù bản thân phải nhập viện, Sakina vẫn không muốn Ali biết quá sớm rồi bỏ dở công việc để chạy tới. Ali không nói thêm. Anh chỉ đưa nước cho Hakan. "Uống chút nước đi, con yêu." Có lẽ lúc này nhìn thấy Hakan khỏe mạnh trước mặt cũng đã giúp anh nhẹ lòng phần nào. Bà Hilda kể thêm. Ban đêm Hakan ở nhà của nhiếp ảnh gia. Những ngày Sakina nằm viện, việc chăm sóc Hakan phải nhờ nhiều người thay nhau hỗ trợ. Ali hỏi: "Tôi có thể đến thăm Sakina không?" Nhưng bà Hilda nói: "Không, giờ thăm bệnh đã hết rồi." Ali chỉ còn cách chờ. Bà Hilda lại nhìn Hakan. Nó vừa ngủ, mới thức dậy đấy. Ali giang tay: "Hakan, lại đây ôm bố nào." Một khoảnh khắc rất nhỏ, nhưng trong một ngày đầy những công việc nặng nhọc, có lẽ đó là phút giây khiến Ali cảm thấy nhẹ nhõm nhất. Bà Hilda đứng bên cạnh nhìn rồi bật cười. Hakan lúc nào cũng thích xoay vòng vòng. Với Hakan, chỉ cần nhìn thấy người quen, được bế và được chơi là đủ. Nhưng Ali thì không thể ngồi với con quá lâu. Chỉ vài phút sau, anh lại phải nghĩ đến công việc. Ali gọi: "Mang thuốc cho cháu", rồi nói: "Mang trái cây cho công nhân ăn." Sau đó, anh kể một chuyện khiến bà Hilda lập tức lo lắng. "Hôm nay cháu gặp một tai nạn nhỏ khi đang vận chuyển thép. Một chiếc xe máy đâm vào xe cháu. May mà không nghiêm trọng." Bà Hilda nghe xong liền nói: "Tạ ơn Chúa, cháu vẫn bình an là được." Rồi Ali lại nhắc đến Parisa. Anh nói trong mệt mỏi: "Parisa cứ làm phiền tôi." Sau đó anh lại quay sang công việc, giúp cháu dọn dẹp. Nhưng trong lòng anh vẫn còn chuyện Sakina. Ali nói với bà Hilda: "Nếu bà nói với cháu sớm hơn, cháu đã đến thăm Sakina rồi." Có lẽ anh vừa thương Sakina, vừa có chút áy náy vì đến tận lúc này mới biết cô đã nằm viện nhiều ngày. Nhưng chính Sakina lại là người không muốn anh lo. Đó là hoàn cảnh mà cả hai đều đang phải đối mặt. Không ai thật sự rảnh để chỉ lo cho bản thân mình.
Một lát sau, Ali bước ra ngoài tiếp tục làm việc. Bà Hilda cũng không ngồi nghỉ. Bà đi theo để phụ giúp. Ali gọi, mang dụng cụ ra đây. Chỗ này đang rất bận. Công trường ngay lập tức trở lại với âm thanh quen thuộc. Tiếng người nói, tiếng vật liệu, tiếng dụng cụ va vào nhau. Và rồi, một chiếc xe chở gạch xuất hiện. Ali nhanh chóng bước tới. Sau khi kiểm tra số gạch, anh dặn người tài xế, ngày mai nhớ mang cát đến. Một xe gạch vừa tới, thì Ali đã phải nghĩ đến chuyến cát ngày mai. Đó chính là cách căn nhà này được xây lên. Ali quay sang gọi bà Hilda, bà ơi, mang cuốc đến đây. Bà Hilda lại tiếp tục phụ anh. Dù bản thân vừa phải chăm Sakina, chăm Hakan và chạy tới bệnh viện, bà vẫn cố giúp Ali bất cứ việc gì có thể. Một lúc sau, Ali bước trở vào lều. Có lẽ lúc này anh mới nhớ tới chuyện ăn uống. Anh hỏi, hôm nay ăn gì vậy? Bà Hilda đáp, trứng ốp la. Một bữa ăn rất đơn giản, không cầu kỳ, bởi ai cũng đang quá bận. Ali còn dặn, nếu cháu không có ở đây, cứ đổ xi măng phía sau những viên đá nhé. Bà Hilda đáp, được. Ali nói, tôi đi thay quần áo. Một lúc sau, anh quay lại hỏi, các con của Sakina thế nào rồi? Đó là câu hỏi mà có lẽ Sakina trong bệnh viện cũng đang lo lắng từng giờ. Bà Hilda kể, Roya và Rachel đang được người khác chăm sóc. Karim hiện vẫn đang ở trong tù. Các con đang ở với em gái Murat. Cô ấy đang chăm chúng. Như vậy, trong lúc Sakina nằm viện, những đứa trẻ cũng không thể ở bên mẹ. Hakan được bà Hilda và những người xung quanh thay nhau chăm sóc. Ali nghe xong chỉ biết im lặng. Anh đã quá mệt để nói thêm. Một lúc sau, Ali thở dài. Cháu mệt quá. Phải đi rồi. Lại thêm một công việc khác đang chờ. Anh không thể ở lại lâu với Hakan. Ali chỉ có thể tiếp tục công việc của mình, rồi tranh thủ hỏi tin từ những người xung quanh. Sau đó, anh rời đi. Khi Ali đi khỏi, không khí ở mảnh đất lại yên hơn một chút. Nhưng công việc vẫn không dừng. Goli cũng tới phụ giúp. Bà Hilda nhìn quanh rồi nói, tôi phải lo nấu ăn. Vừa chăm công việc ở đây, bà vẫn phải để mắt đến Hakan. Bà nói, pha một ít sữa bột cho Hakan đi. Cậu bé có lẽ cũng bắt đầu mệt sau một ngày được bế đi từ nơi này sang nơi khác. Bà Hilda gọi, lại đây ôm bà nào, cháu yêu. Giọng bà dịu hẳn. Không còn là giọng nói khi bàn về xi măng, gạch hay công việc, mà là giọng của một người bà đang dỗ một đứa trẻ nhỏ. Lại đây ăn nào, cháu yêu. Hakan ngoan ngoãn ở bên bà. Sau một lúc, cậu bé bắt đầu buồn ngủ. Bà Hilda lại nhẹ nhàng nói, ngủ đi cháu. Ngày hôm nay với Hakan có thể chỉ đơn giản là một ngày được đi gặp bố. Nhưng phía sau sự bình thường ấy
là rất nhiều người đang cố gắng để giữ cho cuộc sống của cậu bé không bị đảo lộn quá nhiều. Sakina đang nằm viện. Cô không thể tự chăm con. Bà Hilda vì thế phải chạy tới chạy lui. Hakan có thể được mọi người thay nhau bế, nhưng không ai có thể thật sự thay thế người mẹ của những đứa trẻ. Ali dù rất bận vẫn hỏi thăm Sakina và những đứa trẻ. Bây giờ, điều tất cả mong chờ nhất vẫn là Sakina sớm được xuất viện. Chỉ hy vọng rằng khi Hakan tỉnh giấc trong những ngày tới, người bước đến ôm cậu bé sẽ lại là Sakina. Và lúc đó, những ngày bệnh viện, những chuyến đi vội vã và khoảng thời gian cả gia đình phải xa nhau cuối cùng cũng có thể khép lại.